Chúng tôi đã phong tỏa cuối đường Trường Hải rồi. Nghe thấy vậy, Vương Thao lên nhìn về phía trước. Quả nhiên là vậy, ở cuối con phố, 5 chiếc xe địa hình màu đen giống hệt nhau đang chặn kín con đường. Vương Thao kích động hét lên. Ha ha, lần này xem mày chạy kiểu gì. Còn trong phòng lái Sở Chim, vô số người cũng đang cực kỳ căng thẳng. Họ phong tỏa đường luôn rồi. Được cảnh sát cho phép hẳn hoi. Đường bị chặn thế này, tên thư sinh chết chắc không chạy được nữa, chỉ có thể xuống xe thôi. Thì thật, ta còn chưa xem đã mất nữa mà. Còn tại hiện trường, ánh mắt của bạn cũng nhìn thấy phong tỏa phía trước. Lông mày bạn hơi nhướng lên. Rất nhanh ánh mắt bạn rơi vào bên đường. Ở rìa con phố, có một chiếc thang sắt đặt nghiêng, và ngay bên cạnh là một chiếc xe tải lớn chất đầy hàng hóa. Rõ ràng, chiếc thang sắt nghiêng này là để xe tải dùng khi dỡ hàng. Thấy vậy, trên mặt bạn dần hiện lên nụ cười. Hình như cũng không phải là không thể nhỉ. Bạn liếc nhìn đoàn xe đen đang phong tỏa phía trước, khóe miệng bạn cũng nhếch lên. Hôm nay để xem một chiếc xe con có thể làm được gì. Nghĩ đến đây, bạn không còn do dự nữa. Bạn đạp mạnh chân ga hết cỡ. Ngay lập tức, âm thanh động cơ vang dội khắp cả con phố. Chỉ trong một đoạn ngắn, tốc độ của chiếc xe đã nhanh đến mức gần như đang bay sát mặt đất. Sau đó, dưới thao tác của bạn, chiếc xe lao thẳng lên chiếc thang sắt. Thời gian dường như chậm lại trong khoảnh khắc này. Trong mắt vô số người, chiếc xe đua như hóa thành một chú chim, cất cánh khỏi mặt đất, bay thẳng lên bầu trời. Chiếc xe đua bay thẳng qua hàng phong tỏa và tiếp đất nặng nề. Cú tiếp đất mạnh khiến tất cả mọi người bừng tỉnh. Ngay sau đó, xe đua lao đi vun vút, biến mất khỏi tầm mắt của tất cả mọi người. Cả phòng live stream lập tức nổ tung. Mà nói chứ, đây là live stream truy nã toàn cầu mà. Tôi vào nhầm chỗ rồi à? Hay đây là phòng live stream Fasi và Fujitsu? Cái này làm sao mà làm được vậy? Nào, mọi người giúp tôi đè nắp quan tài của Newton xuống với. Tôi sắp sửa không nổi rồi. Vương Thao đứng ngẩn người tại chỗ. Anh ta nhìn vô lăng mà ánh mắt đờ đẫn. Anh ta thật sự sắp sụp đổ rồi. Mỗi lần tưởng mình đã chắc chắn thắng, đều bị Tô Vũ phán nát bằng cách gần như không thể tin nổi. Cảm giác này khiến một người luôn thuận buồm xuôi gió như anh ta khó mà chấp nhận. Không thể tin nổi, hắn lại chạy mất rồi. Vương Thao đập một cú mạnh vào vô lăng. Sau đó anh ta cầm bộ đàm báo với tổng chỉ huy. Tôi để mất dấu rồi. Đầu dây bên kia của bộ đàm cũng im lặng rất lâu. Cuối cùng giọng của Trương Minh Sơn vang lên. Không sao đâu Vương Thao. Mọi người đều không trách cậu, chỉ có thể nói là tên Tô Vũ này quá lợi hại. Là một cảnh sát lâu năm từng xử lý vô số vụ án, và cũng là một sĩ quan truy bắt đã tham gia 2 mùa truy nã toàn cầu. Ông ta đã gặp rất nhiều tội phạm thực sự, và cũng gặp vô số kiểu người đào tẩu khác nhau. Nhưng Di chỉ chưa từng gặp ai giống như Tô Vũ. Hắn tự tin và kiêu ngạo đến mức cực đoan. Mỗi lần đều gần như đặt mạng sống của mình lên mép vực tử thần. Vậy mà mỗi lần hắn đều thành công gần như một phép màu. Trương Minh Sơn không khỏi nói, hắn rất giỏi. 3 sĩ quan truy bắt còn lại cũng rơi vào im lặng. Bọn họ đều là những tinh anh trong lĩnh vực của mình. Thế nhưng lần truy bắt đầu tiên đối mặt với Tô Vũ, có thể nói là thất bại toàn diện. Đúng lúc này, Lý Khải bất ngờ nhíu mày, có tình huống. 3 người còn lại không khỏi nhíu mày theo. Sao thế? Lý Khải nghe vậy liền soi màn hình máy tính lại. Bên sở cảnh sát Đông Hải vừa gửi tin đến, nói rằng trên trục chính Đông Hải hiện xuất hiện một tên tội phạm chạy trốn thực sự, đang gây tai nạn rồi bỏ trốn, đã gây ra 3 người bị thương và 1 người tử vong. Mà trục chính Đông Hải chính là con đường Tô Vũ đang lái xe trên đó. 4 người nhìn nhau một cái, cuối cùng vẫn là Trương Minh Sơn lên tiếng. Phải lập tức báo cho Tô Vũ. Cậu ta tuy đang chạy trốn, nhưng thực chất vẫn chỉ đang tham gia chương trình mà thôi. Không thể để cậu ta tiếp tục chạy trên trục chính Đông Hải. Nếu thật sự gặp phải tên tội phạm kia, rất có thể sẽ nguy hiểm đến tính mạng. Lời của Trương Minh Sơn nhận được sự đồng thuận của tất cả mọi người. Tổ đạo diễn cũng nhanh chóng cử người đến, nói rằng sẽ lập tức thông báo cho Tô Vũ. Lúc này trên trục chính Đông Hải, bạn đang nhàn nhã lái xe dạo chơi. Phía sau không ai đuổi theo, tất nhiên tốc độ cũng chậm lại một chút. Vừa lái xe vừa ngắm cảnh, tâm trạng bạn phải nói là tốt không thể tả. Nhờ kỹ năng siêu cấp lái xe đổi từ hệ thống, khả năng điều khiển xe của bạn phải nói là đứng đầu không ai dám nhận đứng thứ hai. Nhưng đúng lúc này, camera đèo trước ngực bạn đột nhiên vang lên. Tô Vũ, hãy rời khỏi trục chính Đông Hải ngay. Ở đây xuất hiện một tội phạm thực sự. Hãy rời đi ngay lập tức, nếu không, cậu có thể sẽ gặp nguy hiểm đến tính mạng. Nghe vậy bạn hơi ngẩn ra. Cái camera này còn biết phát thoại nữa hả? Chỉ là nội dung phát ra khiến bạn hơi nhướng mày. Ý gì đây? Ý là ở đây xuất hiện tội phạm thật sự à? Trong camera vang lên giọng thúc giục. Đúng vậy, tên tội phạm này hiện đã gây ra cái chết của nhiều người. Tô Dụ, mau rời khỏi đó đi. Nghe vậy, mắt bạn hơi nheo lại. Tội phạm thật sự sao? Thú vị đấy, được rồi, tôi biết rồi. Nói rồi bạn nhìn vào chiếc camera, tìm thấy một nút bấm trên đó. Này, Tô Dụ đừng có. Lời còn chưa nói hết, đã bị ngắt giữa chừng, và bạn chẳng những không quay đầu rời đi, mà còn tăng tốc. Trong live stream, vô số người nhìn cảnh này đều hoang mang. Thần Su đang định làm gì vậy? Sao còn chưa chạy? Thần Su chạy mau đi. Tên gây tai nạn bỏ trốn phía trước đáng sợ lắm. Hắn hoàn toàn không xem mạng người ra gì, đúng kiểu muốn trả thù xã hội. Trời ơi, còn có loại người như vậy sao? Đáng chết thật. Thần Su đang làm cái gì vậy? Còn tại hiện trường, bạn tiếp tục lái xe về phía trước. Quả nhiên rất nhanh đã nghe thấy tiếng của cảnh sát. Đằng xa,
Vài chiếc xe cảnh sát đang đuổi theo một chiếc xe sedan màu đen. Chiếc sedan đen thì như bị điên, đang điên cuồng lao loạn khắp nơi. Cảnh tượng này khiến bạn hơi nheo mắt. Tội phạm đúng không? Nói thật, mỗi lần thấy loại gây tai nạn bỏ trốn này, trong lòng bạn lại căm phẫn cực độ. Điều này có liên quan đến một số chuyện trước kia, và hiện giờ khi nhìn thấy cảnh này, những thứ từng bị chôn sâu trong lòng đều trỗi dậy hết. Hôm nay tôi phải xem mày chạy kiểu gì. Bạn từ từ đạp mạnh chân ga. Trong nháy mắt chiếc xe hóa thành một bóng mờ, vọt thẳng về phía trước. Còn trong xe cảnh sát phía trước, các cảnh sát đều khổ sở. Giờ làm sao đây? Một người đàn ông trung niên trong đồng phục cảnh sát gào lên. Ép cho bằng được nó vào khu có ít xe, rồi bắn hạ trực tiếp. Các xe cảnh sát khác nghe vậy, lập tức bắt đầu chấp hành mệnh lệnh. Ngay lúc này, bất ngờ phía sau xuất hiện một chiếc xe bạc 28. Cảnh tượng này khiến vài người thắc mắc. Đội trưởng, chiếc xe đó là của đội Minh Nhá? Nghe vậy, người đàn ông hơi sững lại, nhìn vào gương chiếu hậu. Quả nhiên, một chiếc xe bạc đang lao tới với tốc độ cực nhanh, đuổi sát phía sau. Ông ta cau mày, lập tức cầm la hét lên. Chiếc xe phía sau lập tức rời khỏi đây. Nơi này rất nguy đến. Chỉ là lời còn chưa nói xong, chiếc xe bạc đã lao đến với tốc độ kinh hoàng, sau đó vượt qua, lướt sát bên cạnh người đàn ông. Người đàn ông thậm chí nhìn thấy gương mặt trẻ trung trong xe, chính là Tô Vũ. Chiếc xe bạc ấy trong nháy mắt chỉ còn lại vệt đuôi. Cảnh tượng này khiến các cảnh sát khác cũng nóng mắt. Đội trưởng bây giờ tính sao? Tiếp tục thực hiện kế hoạch trước đó. Người đàn ông trung niên nhìn chiếc xe bạc do Tô Vũ lái, nhíu mày lại. Tên này rốt cuộc định làm gì? Trong livestream, vô số người còn lo lắng hơn. Thần Su đang làm gì vậy? Chết tiệt, tên phía trước mà tấn công Thần Su thì phiền lắm. Lúc này, trong chiếc sedan đen, một người đàn ông mặc vest ngồi bên trong, nhìn bạn đang áp sát từ phía sau, mặt hiện nụ cười tàn nhẫn. Nhưng đúng là đồ ngu thật. Bị sở cảnh sát bắt còn đỡ, bạn cũng muốn chơi tôi à? Vừa nói xong, bạn đã đuổi kịp, song hành cùng chiếc sedan đen. Quay đầu, bạn nhếch mép nở nụ cười lạnh lùng với đối phương. Cảm giác giết người ra sao? Tên Vesi cười điên cuồng, ha ha. Tất nhiên rất đã. Sao, muốn chặn tôi à? Đồ chết tiệt. Rồi hắn vừa đánh lại muốn lao vào Tô Vũ, nhưng không ngờ Tô Vũ lập tức né tránh một cách nhanh chóng. Hắn đâm hụt. Tên Vesi hiện vẻ mặt giận dữ pha nụ cười, còn bạn thì nhớ mắt nhìn hắn, rồi mỉm cười. Cuộc đời tội lỗi của mày đến đây là hết rồi. Vừa nói xong, tốc độ xe của bạn hơi chậm lại một chút, rồi bạn đạp ga hết cỡ. Động cơ điêu bùng nổ, tạo ra một cú lao thẳng vào chiếc sedan đen phía trước. Chỉ sau một khoảnh khắc, cánh trước xe đua chọc vào dưới bánh xe sedan đen. Nhìn gương mặt kinh hãi của tên Vesi, bạn vẫy tay với hắn, tạm biệt nhé. Ngay khoảnh khắc tiếp theo, bạn đánh lái đơ dít. Dưới sức mạnh khổng lồ, bánh xe sedan đen bị xe đua nâng lên. Lúc đang lao nhanh lập tức mất kiểm soát, lộn vài vòng, rồi đâm vào một cây bên đường, dừng hẳn lại. Các cảnh sát trên xe đều sững sờ. Họ không bao giờ ngờ tên gây tai nạn bỏ trốn này lại bị chặn dễ dàng như vậy. Thậm chí những người khác chỉ đứng bên xem, quá sức kinh ngạc. Trong livestream lập tức bùng nổ, vô số người cực kỳ phấn khích. Trời ơi, Thần Su bá đạo thật. Xin hỏi chiêu này gọi là gì? Chiêu này không có tên, tôi xin gọi là Thần Su thần kỳ. Quá tuyệt vời. Tên phía trước bị truy đuổi, bây giờ lại giúp cảnh sát chặn được tên tội phạm bỏ trốn. Thần Su thật vĩ đại. Còn tại hiện trường, các xe cảnh sát cũng đã dừng lại. Hiện trường được kiểm tra nhanh chóng. Tên tội phạm hiện đang hôn mê, tạm thời không nguy hiểm tới tính mạng, có thể bàn giao ra tòa bất cứ lúc nào. Một người đàn ông trung niên tiến đến, nắm tay bạn, vui vẻ nói: chào bạn, tôi tên là Trung Hoa, là trưởng đội cảnh sát hình sự Đông Hải. Rất cảm ơn bạn đã giúp đỡ cảnh sát Đông Hải cũng như người dân thành phố Đông Hải. Ban đầu còn ngăn cản bạn, ai ngờ bạn trực tiếp ép tên tội phạm dừng lại. Đây chắc chắn là một việc tốt lớn. Dù cảm ơn bao nhiêu cũng không thừa. Bạn cũng tháo mũ bảo hiểm, nắm tay Trung Hoa nói: chào bạn, tôi tên là Tô Vũ, rất vui được gặp đội trưởng. Còn việc ngăn hắn chỉ là cảm giác thấy chuyện bất bình thôi. Nghe vậy, Trung Hoa cũng cười vui vẻ, ra hiệu cho các cảnh sát khoanh vùng tên Vesi nhốt lại tại đồn. Rồi nhìn về phía Tô Vũ: trông bạn còn trẻ, là người địa phương Đông Hải à? Bạn mỉm cười trả lời: vâng, năm nay vừa mới tốt nghiệp. Trung Hoa gật đầu, rất hài lòng, không tệ. Người trẻ có trách nhiệm của người trẻ. Để lại địa chỉ nhé, lúc đó bên chúng tôi sẽ làm một lá cờ để cảm ơn bạn. Nghe vậy, bạn nhanh chóng trả lời: không vấn đề gì, chỉ cần gửi lá cờ đến Bộ Chỉ huy Toàn cầu truy nã, cũng chính là nơi nhà tù Đông Hải là được. Trung Hoa nghe vậy hơi ngẩn ra. Bộ Chỉ huy Toàn cầu truy nã? Bạn làm việc ở đó sao? Bạn mỉm cười: gần đúng vậy, hiện tôi là tội phạm bỏ trốn trong chương trình Toàn cầu truy nã. Trung Hoa nghe vậy lập tức sửng sốt. Anh ta biết về chương trình Toàn cầu truy nã, có một số liên hệ với cảnh sát và nhận được một số quyền hạn, nhưng vấn đề là anh ta rõ ràng biết rằng tội phạm bỏ trốn là đang bỏ trốn thật sự. Trong khi đó, khán giả trong livestream nhìn thấy cảnh này, ai nấy đều cười ha hả. Xem ra đội trưởng của chúng ta cũng hơi bối rối.
Ha ha, thật vui nhộn. Ai mà ngờ, một tên tội phạm bỏ trốn lại chặn đứng một tội phạm bỏ trốn thật sự. Cười muốn rơi nước mắt. Nhìn đội trưởng với biểu cảm đó, rõ ràng đang nghi ngờ cuộc đời. Bạn cũng liếc nhìn, đã có khá nhiều người xung quanh chụp hình. Dù sao bây giờ trong chương trình toàn cầu truy nã, danh tiếng của bạn đang ở đỉnh cao. Đội trưởng à, tôi còn phải tiếp tục bàn chuyện lá cờ. Chỉ cần gửi đến ekip chương trình là được. Trung Hoa hơi sửng sốt, trở lại thực tại một cách bình tĩnh. Bạn đã lái xe, một mù bay lên và đi mất. Nhìn thấy cảnh này, Trung Hoa không nhịn được mà lắc đầu cười. Nếu tất cả những tên tội phạm bỏ trốn đều như Sù Vũ, thì còn đâu tội ác nữa. Cảnh sát chúng tôi cũng hết việc. Thanh niên này thật đáng khen. Trung Hoa thở dài thán phục, ngồi lên xe cảnh sát rồi đi. Cùng lúc đó, tại chỉ huy, 4 vị chỉ huy nhìn vào màn hình, lâu không nói nên lời. Lúc này, Quang Tao mệt mỏi trở về. Nhìn thấy biểu cảm của họ, Quang Tao không khỏi hỏi, sao các người vậy? 11 Hải cười mỉa chỉ vào màn hình, tự xem đi. 3 phút sau, Quang Tao cũng ngồi trước máy tính, vẻ mặt sững sờ. Cái quái gì thế này? Cậu ấy bỏ trốn đã đành, giữa đường còn giải quyết được một tên tội phạm bỏ trốn thật sự. Vậy tôi, một chỉ huy truy nã, là gì đây? Tôi là để làm nổi bật cậu sao? Trung Minh Sơn thấy vậy vỗ vai anh, không sao đâu. Quang Tao, cậu đã làm rất tốt rồi. Tôi biết, nhưng tên này thật sự quá danh mà. Lời này vừa nói ra, chỉ huy lại im lặng, không còn cách nào khác. Cậu không chỉ đánh bại mặt Quang Tao, mà còn đánh bại cả 5 người chúng tôi. Rốt cuộc, tất cả 5 người đều tham gia truy đuổi cậu. Nhưng ngay cả như vậy, cậu vẫn chạy thoát. Quang Táo hít một hơi thật sâu, nhìn về phía Lý Khải. Hiện tại tình hình thế nào? Lý Khải lắc đầu, không ổn. Su Vũ hiện đã ra khỏi phạm sáu giám sát, tạm thời không biết cậu ấy sẽ xuất hiện ở đâu. Triệu Huyền Thanh nhíu mày. Tiếp theo phải làm gì? Còn 4 giờ nữa, những kẻ trốn còn lại sẽ được thả ra. Lúc đó chúng ta sẽ chịu áp lực lớn hơn. Việc truy bắt Su Vũ sẽ chậm hơn nhiều. Lời này vừa nói ra, mọi người đều nhíu mày. Đúng rồi, 5 giờ nữa, những kẻ trốn khác cũng sẽ được thả ra. Lúc đó 100 tên trốn cùng xuất hiện. Chúng sẽ không còn năng lượng để truy bắt nữa. Su Vũ nói cách khác, thời gian vàng để truy bắt đang gần hết. Tiếp tục tìm đi, trong 4 giờ này, ít nhất phải tìm ra dấu vết của cậu ấy. Mọi người nghe xong, đều bận rộn lên, bắt đầu truy tìm dấu vết của Su Vũ. Trong tình huống này, 4 giờ trôi qua rất nhanh. Mọi người nhìn nhau, đều lắc đầu, không tìm ra manh mối. Tôi cũng không thấy gì. Bên tôi cũng vậy. Im lặng. Su Vũ hoàn toàn biến mất. Cùng lúc đó, một hot search đã làm cả mạng xã hội bùng nổ. Toàn cầu truy nã, Su Thần lại một lần nữa trốn thoát. 99 kẻ trốn còn lại đã được thả hết. Liệu đội truy bắt mùa này có quá yếu kém không? Tiêu đề mang theo toàn cầu truy nã hot search trực tiếp leo lên hạng một bảng hot search toàn mạng, và mũi nhọn rõ ràng hướng vào toàn bộ đội truy bắt. Không khó nhận ra, người đăng bài này muốn câu view, cố tình gây tranh cãi, nhưng dù sao đi nữa, vẫn khiến vô số netizen bàn tán sôi nổi. Ha ha, tôi thấy cũng có lý. Đội truy bắt mùa này hình như không ổn lắm. Đúng vậy, 2 mùa trước đều truy bắt xong trong phút chốc. Đến Su Vũ thì thôi khỏi nói. Lần truy bắt đầu tiên trực tiếp bị cậu ta coi như trò hề. Cũng không thể nói vậy được. Đội truy bắt đều được huấn luyện bài bản. Chỉ có thể nói Su Thần quá mạnh. Trong khi đó, đội chương trình toàn cầu truy nã cũng chính thức phát thông tin 99 kẻ trốn đã được thả hết. Thông tin này leo lên hot search hạng 2 chỉ sau tin về bạn. Và trên hot search, rõ ràng có thể thấy 99 kẻ trốn được thả ra khỏi nhà tù. Tiếp theo, họ có 1 giờ để rời nhà tù. Mỗi người phân tán đi. Điều này cũng thu hút vô số bình luận. Wow, những kẻ trốn còn lại cũng được thả ra. Các kẻ trốn khác cũng đã được thả ra. Ha ha ha, đúng là một trận loạn như ma quỷ nhảy múa rồi. Hiện tại 99 kẻ trốn rải rác khắp Đông Hải, cộng thêm Su Thần vô đối, tôi đoán đội truy bắt đang đau đầu đến nổ tung. Mùa này thực sự là một mùa đầy kịch tính. Lúc này trong phòng chỉ huy, đạo diễn chính bước vào. Các vị, chương trình của chúng ta hiện đang cực kỳ bùng nổ. Năm truy bắt viên gật đầu. Đạo diễn chính nhìn họ một lần, cười. Tiếp theo sẽ giao cho các bạn một nhiệm vụ. Tôi hy vọng các bạn trong thời gian ngắn nhất triển khai đợt truy bắt thứ 2, tốc độ càng nhanh càng tốt, không thì độ hot sẽ giảm đi. 5 người gật đầu, nhìn theo bóng lưng đạo diễn rời đi. Ai nấy đều thở dài. Không ai ngờ mọi việc lại phát triển đến mức này. Trương Minh Sơn nhìn tất cả. Các vị, tiếp theo xử lý thế nào? 4 người im lặng một lúc. Cuối cùng Tề Hải Minh lên tiếng. Tình hình đã đến bước này, tôi nghĩ chúng ta nên tập trung vào các kẻ trốn khác trước, truy bắt một số người trở lại. Lily Ue, Tề Hải Minh nghiêm túc nói. Hiện Su Vũ không thiếu tiền. Nếu cậu ta chọn ẩn náu, sẽ rất khó tìm thấy. Mọi người nhìn nhau, có phần bất lực. Nếu không rõ tiền của cậu ta đến từ đâu, cậu ta sẽ luôn có thể nhận tiền mặt liên tục. Nếu như vậy, sẽ gây ảnh hưởng rất lớn đến việc truy bắt. Nhưng đúng lúc này, trái tim chưa từng bộc lộ của Triệu Vãn Thanh đột nhiên vang lên. Hướng đi của chúng ta sai rồi.
Sơ Vũ chưa bao giờ coi bản thân là một kẻ trốn chạy. Các kẻ trốn khác sẽ cố gắng hết sức để tránh bị truy bắt, nhưng Sơ Vũ lại đang nghĩ cách trêu đùa chúng ta. Trương Vân Sơn ánh mắt sáng lên, thầy Chiêu. Hướng đi mà ông nghĩ là... Ông cho rằng chúng ta nên ưu tiên kiểm tra các địa điểm tiêu dùng cao cấp. Một mặt là những nơi đó chúng ta chẳng bao giờ nghĩ kẻ trốn nào lại xuất hiện. Mặt khác, Sơ Vũ tuyệt đối không phải kiểu người vì trốn chạy mà tự hạ thấp chất lượng cuộc sống của mình, như trước đây khi cậu ấy ở khách sạn Đông Hải vậy. Trương Minh Sơn gật đầu, được rồi. Ngoài ra, chúng ta còn phát thông báo truy tìm xã hội. Chỉ cần ai cung cấp thông tin vị trí ngoài việc livestream và nguồn tiền của cậu ấy, chúng tôi sẽ thưởng 100.000. Ngay trong đêm hôm đó, thông báo truy tìm về cậu đã được phát đi. Ngoài việc qua livestream, nhưng ai trực tiếp chứng kiến hành tung của Sơ Vũ và biết được thông tin về tiền mặt, sau khi được nhân viên chuyên môn xác minh, sẽ nhận được ít nhất 100.000 tiền thưởng. Thông tin này ngay lập tức gây bùng nổ trên toàn mạng. Phần thưởng 100.000 khiến các khán giả hào hứng vô cùng, đặc biệt là những người địa phương Đông Hải. Khi nghe được thông tin này, sau khi nghe được tin này, họ như phát điên chạy khắp đường phố tìm kiếm. Chỉ có điều trong tình huống này, không ai ngờ rằng bạn và lão Lục trực tiếp ra biển trên du thuyền sang trọng Elizabeth tại cảng Đông Hải, tựa vào lan can, lắc ly rượu vang trên tay, thật sự cực kỳ thoải mái. Quay đầu nhìn đám cô gái bikini đang bơi trong hồ bơi, tâm trạng bạn tốt không gì sánh bằng. Cùng lúc đó, trong phòng phát trực tiếp cũng náo nhiệt. Mọi người đều kinh ngạc, sư thần đang trên biển à? Hơn nữa các truy bắt còn phát thưởng. Họ chắc chắn không thể nghĩ ra sư thần hoàn toàn không ở trên đất liền. Cười chết tôi rồi, nhóm truy bắt bên kia ai cũng mệt nhoài, sư thần lại ở đây ngắm gái đẹp. Cả phòng phát trực tiếp tràn đầy không khí vui vẻ. Không ai ngờ được bạn lại chạy lên du thuyền. Cùng lúc đó, đội truy bắt khí thế nặng nề. Hôm nay công việc vẫn hoàn thành khá tốt, đã bắt lại hơn 30 tên trốn thoát. Trương Minh Sơn nói, nhưng lần này không gây mấy sóng gió. Bắt được hơn 30 tên là được. Vấn đề là vẫn không có bất cứ thông tin nào về bạn. Chưa kể những người bị bắt lại, hôm nay tổng cộng nhận được 312 thông tin tố giác. Nhưng sau khi kiểm tra, tất cả đều vô dụng. Lý Khải xoa trán nói, mấy ngày nay cậu ta hầu như không nghỉ ngơi. Nghe được điều này, mọi người đều nhíu mày. Họ nhìn sang phía Vương Thao. Vương Thao, con cậu thì sao? Tôi đã kiểm tra hết rồi, toàn bộ các địa điểm tiêu dùng cao cấp trong thành phố, nhưng vẫn không thấy người.